chim Việt đá malai nè, con bự, con bự nè. Bắt ra sửa chuồng lại rồi lập nhà xong rồi làm luôn, thả vô luôn rồi. Bơm bơm đi với ấy mà đâu có, đâu có dở, để vậy đợi lập nhà này xong mới thả vô. Chim bị cuốc với malai nè, chết mày chưa. Đá không nhiều gà. Cụ đá khác à. Siêu lì đòn nha. Chim bị cuốc malai. Thôi thôi thôi, nhìn ra, nhìn ra. Sợi cánh nè hả, rút lại, rút lại lên rút tiếp nè, máu chiến lắm, xúc vào sôi mày nè. Chạy luôn gì đây. Hay luôn rồi. Thấy không nè.